buổi học ngày hôm nay? Hôm nay cô sẽ dạy chúng mình hát bài hát Yêu Hà Nội nhé. Và trước khi bắt đầu bài hát, cô và chúng mình cùng luyện thanh về âm mi nhé. Mi. Các bạn ơi, hát to lên, giống tranh như này. Mi. Và các bạn giỏi quá, một lần nữa nhé. Mi. Do re mi do, do re mi do. Các bạn có làm theo chúng tôi được không? Bắt đầu nhé. Do re mi do, do re mi do. Quá dễ phải không nào? Đây, bây giờ sẽ là một lần khó hơn nữa nhé. Các bạn cùng làm theo nào. Mi do mi do, re mi re do re. Bây giờ cô và chúng mình cùng hát bài hát Yêu Hà Nội của tác giả Bảo Trọng nhé. Bài hát chúng mình vừa hát có tên là gì? Tác giả của bài hát là ai? Cô và chúng mình vừa hát bài hát Yêu Hà Nội do tác giả Bảo Trọng sáng tác. Và bây giờ cô mời chúng mình cùng hát lại một lần nữa nhé! Cô và chúng mình cùng hát lại một lần nữa với nhạc beat nhé. Và sau đây cô xin gửi tới chúng mình bài hát Bài ca Long Biên do tác giả Quang Thắng sáng tác. Chúng mình cùng lắng nghe bài hát này nhé. Này xây đắp trời quê hương, Long Biên lấp lánh trời thăng long, dù cho lòng ta bài ca xây đời. Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ những video hấp dẫn.
Chúng mình vừa lắng nghe bài hát có tên là gì? Tác giả bài hát là ai? Bài hát nói về điều gì? Và giai điệu của bài hát như thế nào nhỉ? Các con vừa lắng nghe bài hát Bài ca Long Biên do tác giả Quang Thắng sáng tác. Bài hát này ca ngợi quận Long Biên giàu đẹp và đáng yêu của chúng ta. Giai điệu của bài hát thì sôi động, vui nhộn. Và bây giờ chúng mình cùng lắng nghe bài hát thêm một lần nữa nhé. Cô xin mời các con cùng đến với trò chơi những âm thanh vui nhộn. Ở phần trò chơi này, chúng mình hãy cùng lắng nghe xem đây là tiếng của những âm thanh gì nhé. Đây là tiếng mưa đấy các con ạ. Còn đây là tiếng mèo kêu đấy. Đó là tiếng chim hót đấy các con ạ. Chúng mình thấy các bạn chim hót có hay không? Còn đây là tiếng đàn piano đấy. Các con vừa được lắng nghe những âm thanh rất là dễ thương và vui nhộn đấy. Và giờ học của chúng mình đến đây là hết mất rồi. Xin chào và hẹn gặp lại các con vào giờ học ngày hôm sau nhé. Xin chào và hẹn gặp lại.